Dữ liệu là gì trong AI? Vì sao dữ liệu quyết định mô hình? Bạn có thể có mô hình rất xịn, nhưng nếu dữ liệu kém, kết quả vẫn tệ. Đây là lý do vì sao dữ liệu được xem như nhiên liệu của AI. Hãy tưởng tượng bạn muốn dạy máy nhận diện mèo. Nếu dữ liệu chỉ có mèo trắng ở trong nhà, mô hình sẽ lúng túng khi gặp mèo đen ở ngoài trời. Vì vậy, dữ liệu cần đa dạng, sạch và phù hợp với mục tiêu. Một ví dụ khác, nếu bạn dạy AI nhận diện thư giác nhưng dữ liệu chỉ có thư tiếng Anh, khi gặp thư tiếng Việt, nó sẽ sai rất nhiều. Đào tạo, kiểm định, kiểm thử. Trong thực tế, dữ liệu thường chia thành 3 phần: Train, Validation và Test. Train là để mô hình học, Validation là để bạn điều chỉnh mô hình mà không gian lận, Test là để kiểm tra cuối cùng xem mô hình có thật sự tốt không. Nếu bạn chỉ đo trên dữ liệu Train, bạn dễ bị ảo tưởng vì mô hình có thể học thuộc dữ liệu đó. Ví dụ, mô hình nhận ra đúng 99% ảnh trong Train, nhưng khi gặp ảnh mới thì chỉ đúng 60%. Đây là dấu hiệu overfitting. Overfitting và nhãn sai. Overfitting xảy ra khi mô hình học quá chi tiết dữ liệu cũ. Bạn có thể hình dung như học sinh học thuộc lòng đề bài mà không hiểu bản chất. Khi gặp đề bài mới, học sinh làm sai. AI cũng vậy. Để tránh overfitting, bạn cần dữ liệu đủ đa dạng, cách huấn luyện hợp lý và theo dõi kết quả trên validation. Ngoài ra, chất lượng nhãn cũng rất quan trọng. Nếu dữ liệu bị gán nhãn sai, mô hình sẽ học sai. Ví dụ, bạn gán nhầm ảnh chó thành mèo, mô hình sẽ bị lẫn lộn. Dữ liệu phản ánh thực tế. Một góc nhìn khác là dữ liệu phải phản ánh môi trường thật. Nếu sản phẩm của bạn phục vụ người dùng ở Việt Nam, dữ liệu nên có tiếng Việt và bối cảnh Việt Nam. Nếu sản phẩm phục vụ doanh nghiệp, dữ liệu cần mang tính chuyên môn. Tóm lại, dữ liệu quyết định giới hạn của mô hình. Trong bài tiếp theo, ta sẽ nói về cách mô hình học từ dữ liệu và vì sao việc huấn luyện đúng cách lại quan trọng.